Tiếp tục đi xe dịch nào, Fahoka đi khắp Europa. Phần trước thì mình đã đi quá trời đi rồi hang, từ phía bắc của nước Ý sang Bỉ cho tới Fahoka, tới Estonia rồi đi qua Nga luôn. Tiếp tục xe dịch tới những nơi thú vị ở Âu Châu nào. Này chở đi đâu? Chở đi du thuyền á, cho nó uống trà đồ. Ồ, có cánh mở ra nữa nè. Đây là thành phố trụy lạc nhất trời Âu. Thôi, đó giờ thì mình chỉ nghe Sin City, thành phố tội lỗi là của Las Vegas, ở đó thì chuyên bài bạc, cờ bạc. Còn ở đây là cũng là thành phố tội lỗi nhưng mà về mặt quá trời, toàn là những cửa hàng về bán diêm thôi, dọc theo hai con đường này. Nào là quán bar, quán pub và những cái hình ảnh và đồ chơi. Ơi, cái gì cũng có. Đặc biệt là đây cũng là thiên đường cho LGBT. Quá trời màu trỏ rồi. Trời ơi, quá hải hùng mà trời ơi. Bà con biết tại sao con phố này lại đông vậy không? Cả một cái con phố này đông người đến như vậy bởi vì người ta đi chen chúc nhau để mà nhìn vô mấy cái ô cửa sổ, trong đó có rất là nhiều người đứng ở trong đó rồi bán diêm. Là những cái cô gái nào là bơm môi, bơm mông, bơm má, đứng rất là hấp dẫn, uốn éo ở trong đó. Ở trong đó thì cấm quay phim nha. Nếu mà chụp hình bị bắt là phạt tới 240 euro lận. Đó, người ta đi nhích để mà coi những cô gái đứng ở trong cái buồng đó. Mấy cái ô mà kéo rèm lại là đang có người bán diêm, mua diêm trong đó. Thật ra đi đây không biết ai là người mua, ai là người bán luôn. Mọi người đoán thì mình tới đây là mua hay là bán đây. Quá trời đông rồi. Khu phố đèn đỏ. Nghe nói Hà Lan là khu phố đèn đỏ rất là tấp nập về việc mua bán diêm. Giờ tới đây mới được biết á. Red Light Street là phố đèn đỏ. Thấy không? Banana nè. Mà biết đâu. Vậy là càng đêm càng đông. Có cờ mấy màu đó của LGBT không? Quá trời bưu thiếp về cảnh đẹp của Amsterdam. Để tìm ra những cái góc hình chụp hình đẹp thì mọi người có thể tới những cái shop nè, nó. Trời ơi, cái gì vậy? Loại hàng. Ồ, hàng không à. Nè. Đây gì vậy? Nè, bóng gió nữa nè. Đó, mình lên đây mình tìm những góc hình chụp hình đẹp nè, để mình bắt chước theo mình chụp. Tulip rồi mùa thu rồi xe đạp. Chào mừng đến với Amsterdam, và đây chính là trung tâm của thủ đô Amsterdam, Hà Lan. Đây bên tay phải mình đó là một nhà ga trung tâm của Amsterdam. Bởi vì mà ở đây rất là đông đúc, bến phà, bến thuyền, bến tàu, bến xe lửa gì đều tập trung ở đây hết. Ôi, ở đây toàn đi bộ không à. Đặc trưng ở đây là 1 đi bộ, 2 đi xe đạp. Trời ơi, chưa thấy đất nước nào mà dễ thương như Hà Lan, với ai cũng đi xe đạp á, từ nhà giàu cho tới kẻ hèn. Xe đạp đậu lên đường luôn. Kìa, đi quá trời đâu kìa. Đó. Mà xe đạp ở đây toàn là xe đạp hàng ngang không à nghe, giống như xe đạp xưa của mình vậy đó, nhìn cũ không à. Sống rất là đơn giản. Dù là nắng nôi di chuyển từ chỗ này tới chỗ kia, người ta cũng đi xe đạp không à. Còn bên mình là toàn xe máy. Cứ hở chút xíu là xách xe máy đi, của này là dù đi làm hay là đi chợ, đi siêu thị, rồi đi mua đồ, mua sắm gì cũng đi xe đạp không à. Rồi bãi đậu xe đạp thì khắp mọi nơi như thế này. Chỉ cầm một chiếc ổ khóa thôi, không sợ bị mất. Một thành phố rất là thấy cưng, rất là thân thiện môi trường. Ai cũng đi xe đạp hết trơn hết trời. Ôi, chỗ đây nhà cửa rồi đẹp quá nè, những căn nhà đặc trưng của Hà Lan. Còn đó là gì ta, nhà thờ cái gì vậy?
Ôi cái này là quảng trường, biết quảng trường gì không? Đặt cái tên vậy mà ngộ thấy ghê luôn, quảng trường dâm. Bởi vì xung quanh đây toàn là bắn diêm không mà, bởi vì đặt là quảng trường dâm hay sao á? Hay là quảng trường đam ta? Không tin thì mọi người cứ tìm lên thử là cái gì Dâm Square đi, sẽ dắt vị trí là chính chỗ này luôn. Ủa bong bóng gì nhiều vậy? Làm hay á. Ôi nhiều bong bóng quá à. Hà Lan là gì? Hà Lan là gặp hàng ở đây là phải la. Đi vô những cái khu phố đèn đỏ ở đây thì phải hú hồn bởi vì hàng quá trời bự. Ở châu Á mình sẽ có đại diện là Thái Lan, còn ở châu Âu thì có đại diện là Hà Lan. Hai nước đều là Lan hết, nước nào cũng thứ dữ không à. Bây giờ mình đi 3 thành phố của Hà Lan rồi thì mình thấy là thành phố nào cũng có những con kênh ở trong thành phố gì hết đó để người ta đi thuyền. Bạn bè thì lên đó tụ tập nhau rồi uống nước uống bia đã ghê trời. Phải cho những con kênh ở trong thành phố của mình cũng sạch như vậy trời. Đặc trưng ở đây nữa là những cái tòa nhà của Hà Lan xiên dẹo nè, một cái thụt vô một cái thụt ra. Ở Anh thì có hẻm xéo, còn ở Hà Lan thì có hẻm cong, nguyên con đường không ai thẳng hết trơn á. Cờ 7 màu, rồi những dụng cụ đồ chơi dành cho những người công công. Nè coi kìa, đặc trưng ở đây những căn nhà sắp đổ rồi, nó nghiêng rồi phía trước nè. Không, nó tràn ra đường luôn á, nó ngã xuống. Nè công công kìa. Có căn nhà kia trời nó nghiêng ra kìa, ra muốn ra giữa đường luôn trời, đổ ra phía bên ngoài. Họ biết hoa gừng. Có Holland Fry, khoai tây chiên kiểu Hà Lan. Đây là đặc sản Hà Lan, nó bán cực kỳ đắt luôn. Bên mình có khoai lang gì là lắc phô mai, lắc xí muội. Còn đây này thì có Còn này thì có khoai tây lắc maizena, lắc maizena. Mà mình thì thích khoai lang hơn là khoai tây. Qua châu Âu thì mọi người nên thuê xe điện chạy, rất là nhiều trụ sạc như thế này tiện lợi cực kỳ luôn. Được cái xe xăng ở đây rất là mắc, một lít tới 60-70 ngàn lận, trong khi sạc điện cực kỳ rẻ. Bây giờ mình sẽ vô đây để gặp một chị bán bánh bò. Đi bán chả giò. Có mùi chả giò thơm quá vậy. Chú ơi chung hả? Bánh tre đúng hả? Bánh tre hả? Ôi phải hả? Đúng rồi đó. Vietnamese Lampia. Xin chào chị. Chào chị. Kè có nước lạnh cho mấy đứa đi dành à. Cái gì vậy? Quà. Tặng quà. Cái sáng giờ tôi ngại chết luôn á. Ở đây chơi luôn đi em, bị ngày nào tôi có quà hết á. Cảm ơn cái nhà. Đâu chả giò đâu sao không thấy? Có chứ, chiên trong đây. Giờ ăn nha. Bây giờ về đi mình ăn mỗi người 2 cái chả giò trước, qua bên đó mình lấy cá mình ăn thêm. Đây cá của Hà Lan hả? Không phải của chị, nhưng mà bạn chị. Chị phái đó nhưng mà nó phái chị. Lampia là gì vậy? Đây Lampia là chả giò Việt Nam. Ồ tên là có tiếng Hà Lan là Lampia hả? Lampia đó. Đó là chả giò Việt Nam. Một cái là 1 đồng 6 bảng. Một cuốn. 1 đồng 6. Ghê chưa? Tính là chị sao? Chị nghĩ 40 ngàn. 40 ngàn. Bây giờ ai ăn sơ cay, ăn sơ ngọt nè. Người ta mua trước đi chị. Không sao. Khách chị quen rồi. Một cái chả giò dài như thế này sao? Hồi nhớ Hà Lan mình chả giò nổi tiếng đúng không chị? Rồi đúng rồi. Nói chung là rồi việc mình qua đây bắt đầu Việt Biên qua là bắt đầu từ bán chả giò. 2 người 2 cái nha. Có người thì bán bánh mì, có người thì bán chả giò, nhưng mà chả giò Hà Lan cực kỳ nổi tiếng. Ôi giữa xứ người mang được cái cuốn chả giò đã gì đâu. Rồi bán đây được 22 năm hả chị? 22 năm rồi. Really still. Ik ben er leuk, ja. Mooi. Nou, vandaag werken, maandag ook werken met Pinkster. Ja, vader. Moet wel, hè? Veel succes. Komt allemaal goed. Hey. Ok, doei. Trời chị nói tiếng Hà Lan đó hả? Hả? Tiếng Anh hay tiếng Hà Lan vậy? Tiếng Hà Lan. Ông đóng cô chị hả? Bậy, giỡn, chị ghẹo ông bánh cá bên kia. Bạn chị, tụi chị hồi xưa giờ là có cái quy tắc là ăn chung nhau trao đổi, không đứa nào lấy tiền đứa nào hết. Ví dụ như gia đình chị tới ăn với gia đình của chị thì ông không lấy tiền, gia đình ông mang hỏi cho chị thì ok vậy. Chị bán đây bạn bè chị nó lây bạn hết rồi, nó lây châu Á. Thường người Tây nó không có làm vậy, chỉ có châu Á mình thôi. Mình bạn chị đi tới đâu là bạn chị lôi lây tới đó rồi. Bán có ngày nghỉ không mà cả tuần luôn? Không, chị bán cái thứ Tư, thứ Sáu, thứ Bảy thôi. Còn những ngày còn lại mình phải cuốn hả? Cuốn chả giò, bỏ mối rồi chăm tụi nhỏ. Ồ, bỏ mối khắp Hà Lan luôn. Không, con khách Hà Lan chị bỏ một số người chị quen thôi. Dạ. Ở đây đi. Có khách kìa. Người Việt kìa. Đi người Việt á. Đâu đi nó làm tôi tốt rồi đâu rồi. Bạn người Việt.
Dạ, tới từ New Zealand. Dạ. Yes, I like this very much. Yes, very much, but I don't eat meat. Have you ever tried other Vietnamese food like phở? Yes, in Amsterdam. How to say thank you in Vietnam? Dankjewel. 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 Quê của cậu bé người gỗ Pinocchio là ở đâu? Chắc ai cũng đã từng nghe chuyện hay là coi phim Cậu bé người gỗ. Có thể là cũng biết đây là chuyện cổ tích của nước Ý, nhưng mà chính xác là ở vùng nào thì ít ai quan tâm. Chuyện kể là ở vùng Tuscany của Ý, có một ông lão đơn độc, ước mơ là có một người bạn để tâm sự. Ông đã tạo ra một con rối bằng gỗ. Ông ước là con rối đó có thể trở thành người thật. Cô tiên thì đã hóa phép để con rối có thể cử động, di chuyển và nói chuyện như một cậu bé. Ông lão rất là vui mừng để cho cậu bé người gỗ đi học, nhưng mà bị cám dỗ lôi kéo theo một cái đoàn xiếc để mà kiếm tiền. Ông lão mãi đi tìm cậu bé người gỗ cho tới khi cả hai bị một con cá voi nuốt chửng. Cậu bé bị bất tỉnh thì ông lão rất là buồn, tưởng đâu là mình đã mất đi người bạn. Thì cô tiên lại hóa phép một lần nữa cho cậu người gỗ tỉnh dậy thành một người bằng xương bằng thịt. Cuối cùng thì hai ông cháu đã ở lại với nhau cho tới suốt đời. Chắc mọi người cũng biết đây là đâu và quê hương của câu chuyện cổ tích nổi tiếng này. Ngày nay đó chính là thành phố Florence. Và mình đang có mặt tại thành phố Florence, một thành phố có thể nói là đẹp nhất của thế giới luôn. Bởi vì ở đây theo kiến trúc này nọ rất là đẹp, rất là hay. Và đây chính là nhà thờ chánh tòa Firenze, hay là nhà thờ ngàn hoa. Một cái quảng trường rất là đẹp, xung quanh là những tòa nhà cổ. Đây là một cái kiến trúc mà đặc trưng nhất của thời kỳ Phục Hưng. Phục Hưng là gì? Phục Hưng lặp lại những cái giá trị rất là văn hóa của châu Âu ha. Sau một cái đêm trường Trung Cổ rất là dài đằng đẵng, mấy trăm năm, khi mà gọi là một cái thời kỳ tăm tối của cả châu Âu. Florence là nơi xuất thân của rất là nhiều người nổi tiếng như là gì? Leonardo da Vinci và Michelangelo, những bậc thầy về kiến trúc, tài năng danh nhân. Đây là cái nhà thờ có mái vòm lớn nhất trên thế giới, bên cạnh đó là tháp chuông và có cả nhà nguyện nữa. Mình đi tự túc thì có thời gian để ngắm từng chi tiết ở trên nhà thờ cực kỳ đẹp. Wow, quá ấn tượng. Cái gì? Đá cẩm thạch màu hồng ha. Quá đẹp rồi. Đã hơn 500 năm rồi mà nhà thờ vẫn còn đứng đây rất là tráng lệ, hùng vĩ như vậy. Người châu Âu rất là thích đi xe đạp điện nên qua đây mình sẽ đi xe đạp. Ủa? Người châu Âu rất là thích đi xe đạp nên mình qua đây mình sẽ đi xe đạp điện. Thôi xe đạp để đi chơi. Trời này đã chạy cái nó đạp vụ đi vụ luôn. Đi lên. Bây giờ thì từ nhà thờ chúng ta sẽ chạy qua quảng trường, nơi chúng ta sẽ thấy một cái con chim bé xíu của tượng David, một cái hành động rất là đặc trưng đây. Đến thành phố Florence này thì các bạn phải chịu một thứ đó chính là xếp hàng, bởi vì du khách ở đây rất là đông, từ việc mua vé, từ việc tham quan. Bởi vậy nếu mà chúng ta đặt trước được thì tốt. Và tại cái quảng trường Piazza della Signoria này thì mọi người sẽ thấy rất là nhiều những bức tượng khỏa thân ở đây. Vào thời kỳ La Mã và Hy Lạp cổ đại thì người ta rất là thích những cái tượng về khỏa thân ha. Và ngày xưa thì theo ý niệm là khỏa thân là một cái gì đó quyền quý cao sang, và những người theo giới tộc thượng lưu thì người ta rất là thích khoe body của mình, giống như bây giờ gì đó, hở ngực rồi ha, che chắn. Còn ngày xưa là người ta vào những bồn tắm công cộng thì người quý rồi đó khỏa thân hoàn toàn luôn, như từ thần Neptune của chẳng hạn trong thần thoại Hy Lạp. Đây là một bức tượng của David Michelangelo ha, người đã rất là kỳ tài, một cái gọi là bậc thầy nghệ thuật của nước Ý. Thằng David là một vị vua vào thời kỳ thứ hai của vương quốc Israel vào khoảng 1000 năm trước công nguyên, rất là lâu rồi. Tại sao thì da đầu vẫn còn, mà trong khi tập tục của người Do Thái hay là Kitô giáo hay là đạo Hồi ngày nay, thanh niên trước khi trưởng thành đều phải làm thủ tục đó là cắt bao quy đầu để giữ được cái sự sạch sẽ. Bởi vì chắc là
những cái bức tượng này theo cái truyền thống của người Hy Lạp cổ, mà người Hy Lạp cổ đại thì cái việc cắt bao quy đầu không được ủng hộ cho lắm. Và một cái thứ hai nữa là những cái linh ga ở đây không có khủng như là mọi người thường thấy. Ngày xưa thì theo người ta cho rằng củ quý càng nhỏ thì càng sang trọng và quyền quý. Mà với cái suy nghĩ đó thì chắc là mình không thuộc dạng quyền quý rồi các bạn ơi. Không có đeo mặt nạ không ta? Mình sẽ giống thị chưa ta? Không sơn cái lớp mặt lên quá trời. Bên này ta giỏi làm mấy cái tượng gì lắm nè. Đẹp quá hả? Không làm như thiệt vậy đó. Không bẻ đầu mình lên trời. Ngoài những tượng giả còn có nhân tượng nữa. Đi bộ từ cái quảng trường ra thì mình đã tới được dòng sông Arno. Xung quanh đây toàn là nhà cổ không mà, và đi chút xíu lên nữa thì chúng ta sẽ đến với quảng trường Michelangelo, và chiều nay chúng ta sẽ cùng nhau ngắm hoàng hôn ở đó. Đằng sau lưng mình đó chính là cây cầu Ponte Vecchio rất là đẹp. Mọi người có bao giờ thấy một cây cầu nào mà nó lại có nhà và những cái cửa hàng ở trên đó chưa? Rất là hay ha, rất là nhiều màu sắc, đẹp quá. Ở đây thì chúng ta có một cái con đường đi bộ trên đó và vừa có thể mua sắm, ăn uống, vui chơi trên đó nữa, thưởng ngoạn. Wow, đẹp quá. Khung cảnh Ý đúng là rất là lãng mạn. Đẹp như Ý. Wow. Một cây kem là nhiêu? 150.000. Quá trời đông luôn, người xếp hàng luôn. Mình nói chạy ngang đây thấy người ta xếp hàng đông quá nên ghé ăn thử. 4% á. Bởi vì cái Ý rất là nổi tiếng về đồ ăn đồ kem. Đã quá. Không, ngon lắm. Cái này chỉ có bự ơi. Ngon lắm. Đã lắm. Kem này ra trời nóng mà đâu chả đâu. Tại vì nó không có đá. Chiều tối thì mình sẽ đi bộ lên quảng trường Michelangelo để mà có thể nhìn ngắm xuống hoàng hôn của thành phố Florence, thành phố cổ. Mọi người có nghe thấy tiếng chuông đồng hồ không? Ủa anh, tiếng chuông nhà thờ không? So this is love. So this is love. So this is what makes life divine. I'm all aglow. Có lẽ người dân Florence và du khách rất là thích mà ngắm một cái phố cổ thời Trung Cổ đẹp như thế này vào lúc hoàng hôn, thời điểm vàng như thế này, màu vàng nhẹ, rất là đẹp. Cô kìa, trời ơi, không còn chỗ để mà chen vô luôn. Đứng hết trơn chỗ luôn, mà giờ để ngắm xuống cũng là một cả vấn đề đó. Bởi vì buổi chiều phải lên đây sớm để mọi người có thể nhìn thấy phố cổ ha. Đẹp quá, trời ơi. Wow. Đến Ý là phải ăn nhà hàng theo phong cách Ý, là ngồi ngoài lề đường như thế này. Mọi người đã có thể ăn những cái món đặc trưng như là pizza, spaghetti, carbonara. Nào, vô ăn thử ha. Hả? Ủa ở đây hả? Spaghetti alle vongole, clams, fish. Good. It's very good. Oh. Yeah. Spaghetti. And minestrone. It's like a soup Toscan. Typical Toscan soup. Oh yeah. Hot. Very good. Okay, And what? for second dishes we have scallopine. It's good, and swordfish. This is carbonara, right? Trời ơi, sò. Thì đó là món đặc sản của Florence, đó là mình hỏi ở đây có món gì hấp dẫn thì bà giới thiệu là món spaghetti hải sản. Còn món đó cái gì ạ? Món này món gì đây?
Mẹ không gọi đó. Không biết đâu, tên tiếng Ý không hiểu, mà hình như là cá. À không, bò. Nghe hấp dẫn ha. Nghe nói không nói gì đó, món gì đó. À biết đâu, nó bụng quá. Người ta là gì đó. Wow, rất là mềm ngọt. Rất là thơm mùi rượu vang luôn. Khoai tây rất là ngọt như là khoai lang vậy á. Thật là đã vị của Ý. Ngon như Ý. Ciao pizza, nghĩa là chào pizza trong tiếng Ý, nghe rất là giống với tiếng Việt mình ha. Ciao là chào. Trên Tafauca là một cây dù, mọi người thấy có rất là nhiều di sản hình ảnh của nước Ý ở trên này. Mình mới mua chỉ có 5 euro thôi. Người da màu ở đây họ bán. Tháp nghiêng pizza này mọi người ơi, sau lưng mình đó chính là tháp nghiêng pizza, một cái quảng trường của thành phố cổ Pisa vào thế kỷ thứ 12. Thật ra đây không phải là lần đầu tiên Tafauca tới Pisa đâu, mà đây là lần thứ 2 rồi. Rất là vui khi trở lại đây thì phong cảnh vẫn Ý như vậy. Tháp nghiêng Pisa thì được xây vào thế kỷ thứ 12 dưới cái vương quốc Pisa. Và đặc biệt đó là tháp nghiêng càng ngày càng nghiêng, bởi vậy mà nó càng nổi tiếng hơn. Nếu mà tháp ở đây thẳng thì chắc là không có gì để nói rồi. Nó sẽ cũng giống như là những cái quảng trường của những cái nhà thờ khác thôi. Đây cũng là một cái vương cung thánh đường đúng không? Có 3 công trình chính, đó chính là nhà nguyện, nhà thờ chính và tháp nghiêng Pisa. Hồi đó cái này là tháp chuông, nhưng mà do là cái chuông nặng quá nên người ta tháo xuống để đảm bảo là cái công trình này nó không bị tiếp tục lún hay là bị nghiêng nữa. Một số người đã cố gắng đẩy nó thẳng rồi, nhưng mà cái nào cong thì cong, cái nào thẳng thì thẳng. Và đặc biệt là vào thế kỷ 15 có một người rất là nổi tiếng, cũng xuất thân từ đây luôn, đó là một cái nhà vật lý học và là một cái nhà thiên văn học, vũ trụ học rất là nổi tiếng. Không biết mọi người có đoán là ai không? Đó chính là Galilei. Ông cũng là một cái giáo sư của một trường đại học ở tại Pisa này, thành phố Pisa lúc đó. Và theo giả thuyết thì ông đã nghiên cứu về những cái động lực học cũng như là những cái vật lý học về gia tốc để đưa ra những cái phương trình vật lý học đó rất là phức tạp. Thì ông đã lên cái công trình tháp nghiêng Pisa này và thả 2 cái trái hòn xuống. Không quên thả cái 2 cái hòn, không phải cái hòn gì ta, thả 2 cái viên pháo xuống. Nhưng mà đó chỉ là giả thuyết thôi. Một số người thì đồn đó là ông không có thả 2 cái hòn đó xuống, mà là thả 2 cái hòn khác mà không biết hòn gì, của ta là 2 cái trái gì đó. Nhưng mà người ta đồn là 2 cái tạ của 2 cái viên bi, gọi là cái gì, viên pháo. Nhưng mà cũng có thể không phải là chính tay của Galilei thả xuống, mà là học trò của ông Galilei đã thả xuống để chứng minh về những cái vật lý học và gia tốc đó, để đo lường về trọng lực học chẳng hạn. Và bây giờ thì Tafauca đang đứng trước người bạn Laura đến từ Rome. Bạn ta sẽ giải thích thêm về cái thành phố Pisa cổ này. Hi Laura, can you say xin chào Việt Nam? Xin chào Việt Nam. Xin chào Việt Nam. Ciao Việt Nam, right? Ciao. Ciao. Việt Nam. Ciao Vietnam. In the Tuscany region, that is the excellent region for the Italian language. So we are talking about a lot of poets like Dante Alighieri. He wrote the Divina Commedia, and it's the father of the Italian language. Mọi người thấy ở đây người ta đang xếp hàng rất là dài, từ đầu đằng kia cho tới đầu đằng này luôn, để đi lên cái tháp nghiêng này nè. Mà mỗi lần lên là chỉ được có 30 người thôi nha. Ok, bây giờ mình sẽ mua một cái vé đặc biệt, đó là vé miễn xếp hàng luôn để đi lên tòa tháp Pisa. Mà mọi người nhớ nha, không có được đem bất kỳ túi xách gì lên hết trơn, chỉ được đem máy quay thôi, bởi vì người ta giảm tải trọng lượng. Lên mà nặng quá, người trên 70 kg, 80 kg cũng không được lên nữa. Sorry. Phải qué tăng lên nữa. Thank you. Để chứng minh được độ nghiêng của nó thì mình đã chuẩn bị một cái cây như thế này, mọi người sẽ thấy nó nghiêng đây. Trời ơi, giống như tàu mà bị lắc vậy đó. Ghê ha. Vậy mà vẫn có thể xây được, hoàn thành công trình này, phải nói là siêu kỳ tài, siêu kiến trúc luôn cái trời. Đây là nói mà chúng ta sẽ đi lên tháp nghiêng Pisa này mọi người. Trong này mát quá. Ok. Ôi, sau một hồi leo bộ rất là vòng trong đó 55 mét thì mình đã tới rồi. Mọi người thấy ở bên dưới là một cái thành phố cổ Pisa rất là ấn tượng, nhiều cái mái ngói, toàn là mái ngói màu đỏ hết. Mình tới đây 2 lần rồi, nhưng mà lần thứ 2 này thì mình rất là may mắn được lên tới trên này để thưởng ngoạn phong cảnh này.
phải đúng là từ trên vị trí cao thì mới có thể thấy được cái toàn cảnh của thành phố Pisa rất là đẹp. Trời, lên đây cảm giác rất là đã, bởi vì hả, thứ nhất là nó không có lan can này ha, thử tưởng tượng mà không có cái hàng rào này đứng sẽ cảm thấy quéo luôn á. Mà đi một vòng nãy giờ mà cảm giác nó nghiêng nghiêng, nó chao đảo sao đâu á, rất là sợ, quéo quéo. Tại vì độ cao này cũng rất là nhiêu, 55 m rồi, gần 60 m. Một cái công trình lớn cao như vậy đó, nặng như vậy, mấy ngàn tấn mà lại có thể chỉ chất chồng những cái tảng đá cẩm thạch lên thôi, làm một cái tòa tháp cao như vậy mà có thể đứng vững được gần 800 năm rồi, thật là đáng ngưỡng mộ, rất là kỳ công. Florence cũng là quê hương của chú bé người gỗ Pinocchio. Chắc hẳn chúng ta ai cũng đã từng nghe về câu chuyện cổ tích này rồi ha cô ý. Chú bé người gỗ càng nói dốc thì lỗ mũi của cậu bé càng dài ra thêm. Bởi vì bây giờ các bạn mà thấy ai mũi càng ngắn thì người đó càng chân thật, rất là xinh xắn. Không biết các bạn có coi chuyện cổ tích này không? Mình nhớ hồi nhỏ khi mà mình xem ha, chú bé người gỗ ở trong bộ phim của Walt Disney ha, hoạt hình, rồi thấy cái cảnh ngày xưa của châu Âu rất là thanh bình. Quê hương của câu chuyện nàng tiên cá nổi tiếng là ở đâu? Đứng chỗ dễ dàng không giờ đứng đâu, ham đứng chỗ khó khăn. Đây, hồi té này nha, hồi kêu nàng tiên cá cứu đi, ta tạo cái bột sẵn không chịu đâu. Đây là bến xe ở Amsterdam đây, bây giờ mình sẽ tiếp tục lên xe buýt để tới một thành phố tiếp theo, đó chính là Copenhagen. Rồi thấy Việt Nam mình sướng chưa? Việt Nam mình còn có xe giường nằm, đồ ngủ qua đêm, còn cái này ngồi thẳng băng, không có ngủ, không có ngã lưng xuống đường luôn. Còn Việt Nam mình nằm phè cái. Đây bến xe đò nha. Mình đi từ Amsterdam lên Copenhagen. Giá là khoảng vé đi 12 tiếng là 120 đô, khoảng 3 triệu. Copenhagen lòng như thế nào? Copenhagen. Together. 9 giờ sáng xe đã tới Copenhagen. Đi từ 9 giờ tối qua mà 9 giờ sáng nay mới tới. Ngủ không yên nữa. Công an có lên kiểm tra hộ chiếu, lên xuống từ nước này qua nước kia, qua Đức kiểm tra một lần, qua Đan Mạch kiểm tra một lần. Bây giờ có hành lý xong thì mình sẽ đi chơi, tối nào quay lại để tiếp tục lên xe biết. Ngủ một giấc thì sẽ tới một đất nước tiếp theo nữa. Thế thôi. Copenhagen chính là thủ đô của nước này, một trong các quốc gia hạnh phúc nhất trên thế giới. Đây cũng chính là nơi sáng kiến ra đồ chơi Lego có tiếng, và nước này cũng rất là nổi tiếng về bánh quy. Cả nước này thì không có một cái ngọn núi nào hết, nơi cao nhất thì chỉ có 172 m thôi, nhưng mà có tới 444 hòn đảo. Quốc gia này còn có một cái khu vườn hình tròn ảo diệu, nhìn từ trên cao xuống giống như là những chiếc bánh pizza khổng lồ vậy đó. Cái ngôi làng rất là ấn tượng đó là những chiếc pizza vườn ở đây họ tạo thành vòng tròn vậy nè. Nhìn trên cao xuống rất là ngộ, giống như những chiếc bánh pizza mà tiếp nối với nhau tạo thành một cái khu nghỉ dưỡng vậy đó. Nhìn ở đây thì không thấy gì hết trơn á, nhưng mà phải nhìn từ trên cao xuống thì mới thấy những cái khu vườn hình tròn. Cái này người ta cắt tỉa trồng gió luôn trời, trồng rất là nhiều bông. Rabbit. Yeah, thank you. Cái này của cá nhân luôn á, tư nhân chứ không phải dịch vụ đặt phòng nữa. Để ở đâu nó chỉ có một cái phòng khách rồi phòng nấu ăn trong đó thôi. Khu vườn quá trời xinh rồi. Với ý tưởng độc đáo này, kiến trúc sư cảnh quan muốn khuyến khích sự tương tác xã hội giữa những cư dân sinh sống tại đây. Người sinh sống trong khu vực có thể đi bộ nhiều hơn, hít thở không khí trong lành trước khi bước vào ô tô, cũng như chào hỏi và có thể giao tiếp với hàng xóm của họ nhiều hơn. Đây chắc hẳn là một môi trường sống tuyệt vời, mình cũng ước gì cũng được sinh sống ở một nơi thiên nhiên và trong lành thế này. Đúng là quê của cô nàng tiên cá thật là đẹp. Và nước này đó chính là Đan Mạch. 9 giờ sáng đã tới Đan Mạch, Copenhagen.
And it's like the fog is lifted, and at last I see the light. And it's like the sky is blue, and it's warm and real and bright. Một thủ tục mà ai cũng phải làm khi mà tới Copenhagen của Đan Mạch đó là check-in tại nàng tiên cá. Một câu chuyện nàng tiên cá mà ai cũng đã từng xem qua. Hy sinh chiếc đuôi của mình, ước muốn được đoàn tụ cùng với chàng hoàng tử, có được đổi giọng hát để mà lấy một đôi chân. Mỹ Nhân Ngư ngồi đây đã rất là lâu, chờ hoài chờ mãi, giống như là hòn giọng phu của mình vậy đó, chờ hoài mà không thấy hoàng tử đâu hết. Quá cô đơn đi. Đây là bức tượng do con trai của nhà sáng lập bia nổi tiếng Casper dành tặng cho thành phố Copenhagen. Vahoka sẽ dịch tới Moscow, thủ đô của nước Nga. Hoàng hôn mặt trời sắp lặn trên thành phố Saint Petersburg. Tập trước thì mình đã khám phá thành phố này rồi, nên bây giờ mình sẽ di chuyển tới Moscow bằng tuyến tàu cao tốc của nước Nga. Mọi người thấy thì hiện tại tình hình an ninh ở Nga rất là được thắt chặt. Khi mà sử dụng phương tiện công cộng thì rà soát hành lý rất là cẩn trọng. Nhân viên còn sử dụng thiết bị chụp cắt lớp hành lý để soi rọi bên trong. Tuyến tàu cao tốc này của Nga có tốc độ là 250 km/h, đi từ Saint Petersburg tới Moscow là khoảng 4 tiếng. Vì đang bị cấm vận nên mình không thể đặt trực tuyến cái vé này bằng thẻ quốc tế Visa hay Mastercard, mà phải nhờ người bản địa ở bên này đặt giùm, hoặc là ra trực tiếp nhà ga để mua bằng tiền mặt. Sau khoảng 5 tiếng rưỡi ngồi tàu thì bây giờ mình đã tới được Moscow từ thành phố Saint Petersburg. Tiếp tục hành trình khám phá thành phố thủ đô của Moscow. Rồi, búp bê Nga thần thánh mà ngày xưa ai cũng có hết nè. Thì ra hồi đó là mình chơi búp bê Nga này hả trời, con lật đật nè. Kỷ niệm mùa về. Có bên là búp bê hình Putin. Còn đồ chơi nào kỷ niệm ngày xưa nữa không? Búp bê Nga là nổi tiếng nhất rồi. Trứng này để giờ vậy. Sao đút cái mặt ra trời. Còn sao không thọ cái mặt ra. Đi vô trung tâm thương mại là phải kiểm tra vậy đó ha. Một cái cầu thiệt là khủng, sức chứa được 4.000 người. Đó là đại lộ Moscow hả chị, dưới này đúng không? Và sông Moscow. Con đường bên bờ sông Moscow. Đây chính là cột mốc số 0, trung tâm của Moscow. Và ai tới đây cũng phải tung đồng tiền để mà mong ước nguyện của mình thành sự thật. Đây là kiểu dạng như là mình chỉ ấy thôi. Đây là thờ Đức Mẹ hả? Dạ, thờ Đức Mẹ mà người ta đang đứng đây người ta cầu nguyện thôi. Còn đây là cái cổng phục sinh. Nhưng mình đứng mình phải quay mặt ra ngoài này. Mình cục tung qua vai này. Đây xin giới thiệu với mọi người, đây là chị Dung, hướng dẫn viên. Rất là nhiều đoàn Việt Nam sang đây thì sẽ được chị dắt đi tham quan thành phố Moscow, và hôm nay rất là may mắn khi mà được gặp chị Dung ở đây thì sẽ giới thiệu và dắt mình đi tham quan những địa danh nổi tiếng nhất của nước Nga, đặc biệt là thành phố thủ đô Moscow. Họ nói rằng là cái quảng trường đỏ ở Moscow nó như một cái nồi lẩu thập cẩm á. Có rất là nhiều những hương vị khác nhau. Ví dụ văn hóa có, lịch sử có, tôn giáo có, xong rồi thương mại cũng có. Có lăng Lenin hả chị? Lăng Lenin nằm ngay giữa quảng trường.
cái quan niệm của người Nga ấy, là cái gì mà đối với bản thân này, cá nhân này, họ làm rất là nhỏ, rất là khiêm tốn. Còn những cái công trình nào mà dành cho xã hội, cho đất nước thì nó sẽ phải to lớn và hoành tráng. Đa phần những cái vị chủ tịch trước khi mất đều dặn dò là không nên xây lăng cho mình, nhưng mà vị lãnh tụ nào cũng có một cái lăng ở ngay trung tâm. Còn cái nhà thờ Đức Mẹ Kazan không? Đây là một trong những cái nhà thờ rất là linh thiêng. Lưu giữ cái bức ảnh Đức Mẹ Kazan rất là nổi tiếng. Kazan là ai vậy? Kazan là tên là một thành phố của Nga. Ngày xưa là được nhưng mà sao kêu là Đức Mẹ Kazan? Đức Mẹ ở đây á, thì nó giống như là nhà mình gọi là các vị Bồ Tát á. Đó. Mỗi một vùng đất thì là có một người mẹ che chở bảo vệ. Thì mỗi vùng là sẽ có Đức Mẹ riêng của mình. Phía bên đây là Bảo tàng Lịch sử Quốc gia Nga này. Nếu mà em có thời gian vào đây rất là hay, bởi vì là toàn bộ quá trình phát triển của nước Nga mình sẽ được thấy hết ở trong này. Phía bên này là bức tường thành Kremlin, gọi là cái công trình mà cổ xưa nhất ở thủ đô Moscow, ở tại quảng trường đỏ, ra đời vào cuối thế kỷ thứ 15. Sau đấy thì cái biểu trưng mà gọi là đặc sắc nhất của quảng trường đỏ cũng như là của nước Nga thì đó chính là cái nhà thờ Thánh Vasily, mà mình hay gọi là cái nhà thờ củ hành củ tỏi á. Kiến trúc rất là đặc sắc và riêng biệt, không có lẫn vào đâu được. Đúng rồi. Thì cái này được xây dựng vào giữa thế kỷ thứ 16. Còn bên đây thì là cửa hàng bách hóa tổng hợp, gọi là GUM hay là đại siêu thị GUM. Ngày xưa các cô bác anh chị mình đi sang Nga ấy, thì là thường phải đến đây để mua những sản phẩm của Liên Xô đem về. Đúng rồi. Đó. Từ cái kim cái chỉ cho đến nồi cơm điện, nồi áp suất, cho đến bàn là, tủ lạnh, máy giặt là đều được mua ở đây. Giống trung tâm thương mại đó. Bây giờ người ta đã hoạt động bình thường hay gì? Bây giờ người ta đã biến đổi nó trở thành cái trung tâm thương mại là xa xỉ phẩm. Quá trời lớn dài từ đây tới bên kia luôn. Thực ra quảng trường đỏ thì nó không có lớn, khoảng tầm 75.000 m² thôi. Nhưng mà do họ quy hoạch á, nó rất là thoáng, mình cảm giác như là nó lớn hơn rất là nhiều so với cái diện tích thực tế mà nó có. Nhà thờ Thánh Basil. Nhà thờ Thánh Basil. Thực ra ấy, thì cái tên chính của nó gọi là nhà thờ Đức Mẹ, nhà thờ áo choàng Đức Mẹ. Nó lấy theo một cái tích, một cái ngày lễ rất là lớn trong chính thống giáo của Nga. Và cái nhà thờ này nó được xây dựng thì có 8 cái tháp ở xung quanh và một cái tháp thứ 9 cao nhất ở giữa đó. Thì 8 cái tháp tượng trưng cho 8 cái trận đánh lớn ở tại thành Kazan dưới thời của ông Ivan Bạo Chúa. Còn cái tháp thứ 9 lớn nhất thì nó tượng trưng cho cái lòng biết ơn đến Thiên Chúa của ông đã kiểu như là che chở bảo vệ cho quân đội nước Nga đi đến cái chiến thắng. Lăng mở cửa từ 10 giờ sáng cho đến 1 giờ trưa. Hiện nay thì 3 tiếng thôi, 4 tiếng. Người ta tính rằng là thi hài của Lenin vẫn có thể sẽ được bảo quản khoảng tầm 100 năm nữa với cái công nghệ hiện nay. Không gian bên trong thì nó na ná như ở lăng Bác Hồ mình. 6 giờ rồi hả? Tháp đồng hồ Kuranty nằm trên cái cổng vào hướng đông của Kremlin, gọi là cái cổng vào quan trọng nhất, chỉ dành riêng cho, ngày xưa dành riêng cho Sa Hoàng, và hiện nay thì cũng dành cho những cái vị đứng đầu của đất nước đi qua cái cổng này thôi. Nó cũng là một trong những cái đồng hồ rất là cổ đó, gần 500 năm rồi chứ. Bởi vì là ngày xưa nước Nga đi theo lựa chọn chính thống giáo cũng bởi vì rằng là đi theo cái đế chế Byzantine đó. Lựa chọn Byzantine là cái nơi mà mình có thể dựa dẫm đi theo, rồi cũng như là mong là sẽ được cái sự bảo vệ che chở từ Byzantine. Nước Nga người ta còn nói cái câu rằng là họ chính là hậu duệ của Byzantine. Người ta nói rằng là nước Nga là Roma thứ 3 và sẽ không có Roma thứ 4. Nghĩa là mà họ có nghĩa là họ sẽ là cái hậu duệ duy nhất một đế quốc gì đó. Đế quốc Byzantine. Tiếng Nga có khó không chị? Hả? Tiếng Nga có khó không? Khó. Hồi đó chị học có vất vả lắm không?
Có chứ, mất rất là nhiều năm, mình như kiểu dạng như là cảm thấy giao tiếp rất là khó khăn, bất lực. Trứng phục sinh, trứng phục sinh là họ dựa theo cái tích ngày lễ phục sinh trong truyền thống giáo ấy. Cái con búp bê này gọi là búp bê mẹ con. Thế thì cứ mỗi một con lớn này nó sẽ chứa những cái con nhỏ xong ở bên trong bụng của nó ấy, mang giống như cái hình ảnh người mẹ đẻ ra rất là nhiều những đứa con. Đây là cũng là bộ búp bê mẹ con ấy, Matryoshka. Matryoshka nó bắt nguồn từ chữ mat, chữ là có nghĩa trong tiếng Anh nghĩa là mẹ. Có nhạc nữa nè. Có nhạc nữa nè. Đây, coi nè, có nhạc nữa nè. Những cái đồ gia dụng, những cái đồ dùng trong gia đình của Nga cũng rất là nổi tiếng. Đặc biệt nó rất là màu mè nha. Tổng thống Nga Putin này. Còn đây là hoàng tử Ả Rập này. Đây là Tập Cận Bình này, Donald Trump, lãnh tụ Lenin. Những cái trứng Fabergé rất là nổi tiếng bởi vì nó được ngày xưa là để người ta để trứng vô hả chị? Có nghĩa là những cái tác phẩm này á để ăn trứng vịt lộn nữa. Đúng không? Nè, ăn hộp vịt lộn chắc sang lắm trời, để mua về cái ăn hộp vịt giữa rồi. Bữa giờ ăn toàn món Việt không, hôm nay mới được chị Dung dắt đi ăn món đặc sản Nga. Súp gì ta? Cũng vậy hả chị? Của em cũng là súp củ cải đỏ đó. Đến Nga là mình phải thưởng thức cái món súp này. Nhìn giống canh bí đao á. Bên mình là canh, còn bên đây là súp. Cái ẩm thực của Nga ăn bao giờ nha. Thứ nhất là món súp đầu tiên. Đầu tiên là món khai vị. Thì ở đây mình cũng có một món khai vị là món cá trích ăn với bánh mì đen, kèm với cái loại sốt rất là đặc trưng của nhà hàng á. Nhắc tới bánh mì đen thì bữa nay chị giới thiệu cái nước gì đó, nước làm từ mình được uống nước kvass, và cái nước từ bánh mì đen lên á, uống giải khát mùa hè rất là tuyệt vời. Giống vậy nè, nhưng mà ở ngoài đen thôi. Ở đây cũng có. Mình nước đó giống như nước mía bên mình vậy đó. Thời Liên Xô á, thì người ta hay bán nước kvass ở trong những cái thùng phi á, xong rồi bày bán ngoài ở đường phố. Món này gọi là món há cảo đúng không? Món thì nguồn gốc của là Trung Quốc đó, nhưng mà người Nga thì người ta lại coi như đây là món truyền thống của mình, bởi vì là hàng ngày gia đình nào người Nga người ta cũng ăn cái món há cảo này. Tiếng Nga gọi là pemeni. Cái mình gọi đây là pemeni của vùng Siberia. Bên trong nó thì là có nhân thịt bò, có nhân thịt lợn ở bên trong, kèm theo một ít nấm ở bên ngoài nữa. Do là nước Nga trải dài từ châu Âu qua tới tận châu Á, giáp với Mỹ luôn chứ, bởi vậy ẩm thực rất là đa dạng. Đây là món salad rất là nổi tiếng của Nga này, gọi là cá trích mặc áo lông. Nó bao gồm là cá trích này, rồi những cái loại rau như là khoai tây, cà rốt, củ cải đỏ. Người ta thái nhỏ nó ra xong rồi hòa quyện cùng với sốt á, xong đóng vào khuôn. Củ dền. Món này đã được hấp lên hết rồi, rất là mềm, mềm béo. Cái món này gọi là cotlet theo phong cách Kiev. Nó là thịt gà được bọc lại ở bên trong phô mai. Trứng hả? Trứng là nước gì vậy? Đấy là dầu với là phô mai á. Sao có nước trong ngộ ha? Đâu có phô mai đâu chị. Rồi chốc nữa đây nó cũng ở bên trong một chút nữa. Chốc nữa mình ăn thì nó thấm vào cái bánh mì ở phía dưới, nó sẽ rất là ngon nữa. Ăn cùng với thêm là khoai tây nghiền. Mojito. Sau khi bị cấm vận thì các doanh nghiệp và thương hiệu quốc tế dần rút khỏi nước Nga. Còn những cái thương hiệu nào mà nổi tiếng muốn bám trụ lại thì sẽ đổi tên hoặc là bán lại cho các doanh nghiệp trong nước. Như là Starbucks đây đã được đổi tên thành Star Cafe, logo cũng được thay đổi luôn. Và còn rất là nhiều doanh nghiệp khác đã đóng cửa, hàng trăm những cái chi nhánh ở Moscow và Saint Petersburg đều đóng cửa, như là H&M, Uniqlo, Apple, Facebook cũng đóng cửa luôn. Còn một thương hiệu nữa là McDonald's cũng đổi tên nữa. Nhiều chuỗi cửa hàng thức ăn nhanh, thực phẩm, mỹ phẩm, khách sạn, nhà hàng đều đóng cửa. Thành phố Moscow của Nga chỉ có vậy thôi ha. Tạm biệt thành phố lớn nhất của châu Âu, bây giờ chúng ta sẽ di chuyển tới một nước khác. Nước này cũng là hàng xóm giáp với nước Nga và đặc biệt cực kỳ đẹp. Chiếc lưỡi quỷ nổi tiếng cực kỳ nguy hiểm nằm ở quốc gia nào? Hôm nay Paoka đi đâu vậy? Hôm nay Paoka đã đến được trên trời nào đây? Một vùng đất rất là kỳ lạ. Một vùng đất mà 12 giờ đêm trời vẫn còn nắng chang chang như thế này đây. Chào mừng đã tới với Na Uy, Norway. Giờ săn cực quang mà săn gì đâu, 12 giờ đêm mà còn nắng chang chang, không thấy cực quang đâu chứ.
đúng là quá cực. Đúng là đi săn cực quang như thế cực khổ, bởi vì nắng ở đây quá cực. Mà bây giờ tàu bè còn tấp nập kia chưa, hải cảng nha. Còn ở dưới có mấy cái tàu hơi nước còn bốc khói lên nữa kìa. Lần đầu tiên thấy người ta tắm nắng vào ban đêm. Nửa đêm vẫn còn có người đi tắm nắng. Ở Oslo, Na Uy nổi tiếng với một công trường khỏa thân, công trường sexy. Ai tới đây chắc cũng phải rạo rực lắm nè. Nguyên cả một cái khu công viên toàn là những bức hình không mặc đồ, từ dưới lên trên luôn. Lên trên đó có một cây cột rồi mọi người dính chùm nhau kìa. Này giống như công viên nghệ thuật đương đại vậy thôi. Nào phun nước đẹp ghê trời. Trong này nè toàn tập thể quằn quại nhau. Với cái cột sao quằn trên kìa. Giống như người mà xếp chồng lên trời. Xin chào một tràng pháo tay thật lớn, xin chào đón ca sĩ Quách Tuấn Du. Xin chào quý vị thân yêu. Cảm ơn quý vị đã chào đón em bằng tiếng to và cũng như là những tràng pháo tay thật lớn. Em xin cảm ơn tất cả mọi người đã đến với đêm nay như là một cái buổi thân mật của những người Việt Nam đang sinh sống tại Na Uy. Thì hành trình của em đi đến đâu em quay lại cho tất cả mọi người những cái cảnh quan du lịch, em thuyết trình rất là thu hút rất nhiều view và em đã đi khắp thế giới và hôm nay em đã đến cùng với bạn em đó là blogger Faloka. Đây quý vị thấy rồi, blogger Faloka đi cùng với hai người bạn, một người rất nổi tiếng trên các trang mạng của chúng ta, là một người đồng hương với Quách Tuấn Du tại Tân Châu, An Giang, và anh với em đã có duyên tại đất nước này. Ở Việt Nam chỉ ít gặp lắm quý vị, nhưng mà lại gặp nhau ở đây thật quý. Xin cảm ơn sự diễn của tất cả quý vị có mặt trong ngày hôm nay. Cảm ơn rất nhiều. Chị Dung, Việt Kiều, Na Uy. Hôm nay sẵn tiện mời tới đây thưởng thức cái quán này và cũng chị chọn quán này. Cái quán này sang trọng và cũng ngon, nổi tiếng nhất ở Oslo, tại quán Tàu, người Tàu. Và sẵn muốn giới thiệu Faloka cho ông anh họ biết, hai bên biết, tại vì ông anh họ cũng hay coi video của Faloka. Ở đây thì món xứ mại ở đây rất là ngon nha. Tôi thấy không thua gì ở Việt Nam nhiều đâu. Rồi nghe nói là nhà của Ngô Thanh Vân đâu đây nữa nè. Ngô Thanh Vân ở mua nhà ở đây là ở ngoài cảng, ngay ngoài cảng, ở đây là rất là đẹp. Khu này mắc nhất ở Oslo đó hả chị? Tôi qua hồi còn nhỏ, mười mấy tuổi, tôi qua đây là hơn 30 năm rồi. Qua đây thì cũng đi học rồi lớn lên đi làm. Và bây giờ thì nghỉ hưu sớm, tham gia theo Faloka đi du lịch đó đây. Đi mấy chuyến rồi đó. Đi mấy chuyến qua Trung Quốc rồi. Cho nên quen biết lần này Faloka qua đây thì tôi cũng mời Faloka, muốn mời tới nhà của em tôi tự chơi, nhưng mà không biết có đủ thời gian rảnh rỗi để tới không. Đây này cá 300W luôn. Nè 300W. Bên trong kia nó chạy đó. Trời, chỉ có 14 phút là đầy rồi. Nè cái xăng của Na Uy nè. Một bên là điện, còn bên đây là xăng. Trời ơi, cái người ở đây 34 năm mà không biết Na Uy đẹp vậy. Tối là coi thời sự không mà. Tối là đi về Trung Quốc. Một mình đi sao? Trời ơi, một cái đài quan sát kìa. Ai tới đây còn run hết trơn. Ghê thiệt á. Trời ơi, có cái làng ở dưới kìa, cái vách núi kìa. Đó thì khủng rồi. Có mình giữa đây luôn, không ai lên đây hết trơn trời. Chỗ này tên gì đây? Chị Nhung, đố chị Nhung đây tên gì luôn. Chú mình chạy ngang đó mà. Chú Thao mới nãy mình đi ngang đó. Nè, chú mình đi theo cái đường dọc bên đây nè, vô cái hầm đó đó. Quá trời đẹp mà hả? Đẹp quá gì rồi. Mấy chục năm là uổng phí ghê luôn á. Quá trời đẹp, cảnh nào cũng đẹp. Phí phước.
Nó mua bởi vì cái miếng này chùm tụi nó mày đừng có bán ổn lắm. Cái miếng đất quá lớn. Quá đã luôn. Quá trời rộng luôn ha. Bờ hồ luôn của mình hết luôn. Mấy cái nhà đó là của mình luôn á. Mấy nhà của hết luôn. Mấy hecta luôn hả? Trời ơi, con nhà của bà chị bên Na Uy nè. Kế bên là một con suối. Con đường thì đầy bông dắt vô nhà. Ở xuống dưới có cái hồ. Đây nhà đây nè. Đẹp ghê không? Cho thôi là thôi nguyên căn này hả chị? Còn bên đây là cái gì? Này là cái gì? À, kho mà bự vậy hả? Trời ơi, kho đựng gì mà dữ vậy? Đựng củi để mùa đông xài hả? Còn nhà đó hàng xóm hả? Trời ơi, bông quá trời bông luôn. Rồi cảnh ở đây phải nói là dữ dằn luôn, ngang ngửa Thụy Sĩ. Đó giờ tưởng đâu là Thụy Sĩ là chốn thần tiên, thiên đường ở hạ giới rồi. Bây giờ qua Na Uy này còn thấy hả, vĩ đại hơn, hùng vĩ hơn, quá choáng ngợp với Na Uy rồi. Chị ở một cái khu thật là đẹp, nước xanh trong luôn. Trời ơi, trong veo luôn. Đi lên nhà chơi. Ôi, phòng bếp, phòng khách, phòng bếp ăn. Bên này phòng khách. Đẹp quá à. Còn có trên lầu nữa nè. Để lên lầu, lên lầu. Trời ơi. Ôi, quá trời đông người ở luôn á. Rồi ngắm cảnh hết sảy. 3.000 một ngày. Ở nhiêu người cũng được à? 14 người được ở trong này luôn. 3.000 là nhiêu tiền vậy cơ? 3.000 là khoảng 300 đô á. 300 đô. À. 7 triệu. Cũng đâu mắc đâu. Quá trời người. Quá trời người, quá trời căng. Này đưa 20 người vô ở vừa luôn. Đây đang mở rộng thêm nữa nè. Có anh bạn người Đức này đang dàn thêm một cái bục để đặt ghế rồi phơi nắng ở đây nè. Ôi quá trời đẹp. Nè, dã man không? Cây cầu bắt giữa hai cái núi. Từ mấy công trình vừa ở Trung Quốc là dữ lắm rồi, công trình ở Na Uy này dữ dằn chưa, xuyên qua núi luôn. Đâm thủng núi này núi kia luôn. Đào vô núi mà còn có vòng xoay. Trong núi còn có bùng binh nữa, xoay nữa. Còn cái núi cao trần dần luôn, còn đi xuyên qua núi luôn nè, cây cầu bắt giữa hai núi. Mà cái đầu rồi. Ôi đẹp dữ kìa. Hầm quá trời lớn rồi trời. Đây hầm kinh khủng gì chứ. Ôi hầm mà có một bên nữa kìa là ngộ vô. Nè trong lòng núi bự bự luôn á mà vòng xoay trong hầm nữa. Đèn quá trời đèn. Trời ơi thấy ghê không? Ghê quá trời. Vòng quá trời rộng rồi. Hầm. Liên kết với nhau kinh khủng thiệt. Cái đường này toàn là núi không mà phải đào hầm vậy nè mà xuyên luôn chứ. Trời ơi. Hên là ở đây trời tối trễ á. Nên trời sáng vậy nè. 10 giờ 40 rồi kìa. Gần 11 giờ đêm mà còn sáng vậy nè chứ không thôi là có hồ thấy đường đâu đi. Đi cờ công 12 giờ đêm, nửa đêm mà mới tới khách sạn mới đó bắt đầu nấu ăn tối. Đi du lịch có sướng vui gì đâu trời. Quá trời cực. Nhịn đói sáng giờ. Nó có đâu sướng như Việt Nam không? Ở Việt Nam mình đó là khăn với bao gối, bao niệm, bao mền là được miễn phí, còn này là phải trả tiền nè. Phải mướn mấy cái này nữa nè. Ngộ thì cái vàng. Còn nếu không là phải đeo theo. Gì? 300.000 một bộ. Ghê, 300.000 một bộ. I know you, I walked with you once upon a dream. I know you, the gleam in your eyes is so familiar a gleam, yes. Yet I know it's true that visions are seldom all I see. But if I know you,
Đó là hành trình bắt đầu đi lên Chon Tunga, lưỡi quỷ cực kỳ nổi tiếng của Na Uy. Đây là bản đồ đi lên Chon Tunga. Mình đang ở đây thì sẽ đi bộ vòng qua đây, từ đây qua đây là khoảng 4 tiếng, đi và về là 8 tiếng lận. Khá là xa. Ở đây ông bác này cho mình một vài cái túi để đựng giày để không thôi là bị ướt do là trên đó có tuyết. We have 5 people. You have 5 people? Yeah. Good. So very good. That's better than 5 people. Is better than just 1. Thank you so much. Bye bye. Bye bye. Thôi đi đi, tới đây mà còn bỏ cuộc nữa. Vậy mùa này mà trời. Sao? Đi không? Đi từ từ. Giờ cứ đòi xuống hoài luôn á. Nè, tao kêu đi lên trước 8 giờ nè, bây giờ lật đi rẹ đi nè. Là đi về xuống đi lên nữa đó. Cái đường nó 8 giờ nó không gỡ đó. Em không đi làm thua chị. Không được, đàn ông nhưng mà phải mạnh mẽ gồng lên. Bới đó quéo rồi. Thật ra bên Trung Quốc những cái cảnh này là nó làm cáp treo rồi nó làm thang máy lên hết trơn. Nhưng mà cái nào mà đi dễ quá thì mình không thấy quý. Phải đi cực vậy nè. Mình lên mình chinh phục được mới thấy đã. Tưởng đâu có mình dại dột bây giờ nguyên đám luôn. Hey guys. Christmas, just like the ones I used to know, where the treetops glisten and children listen to hear the sleigh bells in the snow. Hello. Anh đi leo núi đồ chuyên nghiệp không? Rồi có nó bảo hiểm nữa. Má chỗ này khó quá, trời khó rồi. Không có cây này chắc chọt té rồi đó trời. Thôi là có cái cây này. Bây giờ ăn cơm có mồi giống đi lao động, đi lao động gánh cơm theo ăn. Chưa bao giờ đi kết lần nào hết trơn mà cho. Lần đầu tiên cuộc đời luôn hả? Lần đầu tiên cái bắt đi chết hơn chục cây rồi đó. Thôi đây là một trong những cái cảnh mà độc đáo nhất ở Na Uy, ai cũng phải lên trên cây cầu này, lưỡi quỷ. Nhìn xuống cả một cái thung lũng xung quanh núi tuyết. Rồi đi bộ muốn lồi cái mồng luôn mới tới đây được cái trời. Thôi quá trời đã, ngồi đây thật là tuyệt vời. Gì trời, quéo vậy, ghê lắm hả? Nhiều người tới đây hay ăn chân diện đồ cho giữ vô, rồi mang giày cao gót đồ tưởng đâu là dễ đi lắm. Vậy phải đi bộ hả? Đi 12 cây số về 12 cây số. Dã man là 25 cây số đi về. Bởi vì phải có sức khỏe rồi đi bộ đường dài dã man lắm mới lên tới trên này được. You'll learn things you never knew, Have you ever heard the wolf cry to the blue corn moon, or ask the grinning bobcat why he green? You need to sing with one. Trời ơi, tối bà con ơi, lưỡi quỷ. Ôi cao hú hồn luôn. Ớn thiệt trời. Ôi ôi, hùng vĩ quá, đẹp dã man luôn trời. Kinh hồn cái hẻm núi này. All you'll own is earth and tail. You can paint with all the colors of the mấy đứa mới lắc đi lên chị mới trở lại cái đoạn nó đi ghê thì nhìn lại là đi sai rồi đó. Tự nhiên nhìn lên thấy trời ơi cái vực nó meo mà mình đi sát cái vực luôn, chỉ cần mình trượt chân một cái trên tuyết thôi là mình lọt luôn xuống dưới luôn á. Tanh xác banh chành kinh khủng luôn. Trong đầu em mới tưởng tượng là trekking là đi đường đất bằng 10 cây thôi, vậy thôi. Chị cũng tưởng trekking là đi bằng và đi lại lên, chỉ cần trượt một bước chân thôi là mình. Trời, cái lúc đi bắt đầu xuống đó trời ơi có không mà chị, bây giờ mình ngồi lại mình mới cảm giác nó rất là nguy hiểm không? Không bao giờ. Quá đi cái chuyến quá ghê. Chị thôi chị cho chị 500 triệu chị cũng không đi còn tỷ suy nghĩ. Nếu mà mùa hè chị không sợ.
Mùa hè chị là mình không có bị trượt đó đúng không? Không có tuyết nó che mấy cái hố á. Sợ sập. Chị Trang nè là hay đó, đi tè cao rồi bà cũng không sợ độ cao, bà không sợ gì đó, không sợ cái gì hết, bà đi phăng luôn. Em bị cái chứng sợ độ cao chứ. Chơi suy quá liều. Con mặc váy đi nữa chứ. Ba cũng nhìn ngược lại chứ. Trời ơi con gì đây? Nhỏ này bị khùng. Đúng kiểu hai lúa. Nó ghê gì đâu trời. Đúng kiểu hai lúa nể phục dân châu Á rồi một váy đi tùa. Người ta cầm hai cây gậy nhìn thấy chuyên nghiệp không rồi này cầm bọc ni lông. Cầm bọc ni lông. Cầm cái cây vẽ. Cái cây. Cái cây thì quá cái củi. Đúng là nhà nghèo đi trek có gác Đứng nào đây? Hả? Lên đây xuống. Vỏ chuối rồi cũng được để lại. Nó giống nhau. Không, tụi Tây nó cũng xả vỏ chuối tùm lum trên đó chứ. Không, mấy khách du lịch đó. Chuối với giấy là phải đem xuống. Nó không có xả bậy bạ đâu em. Không, nước của nó chắc nó giữ. Nó không có là xả đâu. Tao định giữ gìn không có một cái gì trên đó hen. Không có miếng rác. Lớn dễ sợ luôn mà em thấy có cụm rác nào không? Kinh khủng. Quá trời đói khổ. Chưa có trận nào mà nó có nhiều kỷ niệm như lần này nè. Đúng rồi. Như vậy mới có kỷ niệm đó. Trong kỷ niệm đó chứ bộ. Vừa xuống núi cái mắc mưa. Em nghĩ cái này tiền không mua được không? Kỷ niệm vui á. Còn qua áo rồi mà lại gần tới rồi. Cái xong rồi cái nó em đi xuống mà cái em báo với mẹ, bé tụi nó đợi em không có sợ bằng cái lúc mà em đi lên với chị á. Lúc đó em cũng khóc rồi đó. Khúc nào đâu? Cái lúc mà đi theo chị mà không có ai đó, em nói chết rồi. Trời Phật cơ phù hộ, con nhóm con đi 5 về 5 chứ. Nhiều dễ thương rồi. Bữa nào mà có quay xuống vậy nè. Trời ơi, bây giờ làm sao con đi xuống đi trời ơi. Nó nói em là try ha, go up there, so beautiful, là cái tự nhiên em là rén lên. Đây mọi người có thắc mắc là cây xăng giá ở Na Uy là bao nhiêu tiền không? Đây để qua cây xăng cho mọi người coi. Nè 23, 24, nhìn tưởng đâu là 1 lít xăng 23.000, 24.000. Nhưng mà 24 nọt tiền Na Uy là cỡ 57, 60 ngàn tiền Việt 1 lít xăng nha. Ôi quá trời cao rồi, gấp 3-4 lần giá xăng bên mình. Rồi thành phố nào của Na Uy cũng gọn gàng, sạch sẽ, đẹp đẽ. Chỗ nào cũng có hồ hết trơn. Toàn là những căn nhà trên sườn dốc không mà view triệu đô.
Mình đã thực hiện hành trình đi nhiều nước châu Âu cho hơn 2 tháng chỉ khoảng 80 triệu. Để di chuyển tiết kiệm thì mình đã đi xe buýt đêm từ thành phố này tới thành phố kia và mình bắt đầu từ London của nước Anh. Hả? Say hello to your boy. Say welcome to London. Where you going? Brussels. Brussels. Have a lovely trip. Thank you. Bạn em bị mất hành lý là do xuống tường trạm vậy nè, cái kéo đi luôn. Mình phải khóa lại. Không, cái xuống mình chạy theo mình coi. Hồi lúc đó đang ngủ rồi sao? Chạy coi cái gì? Đây là nhà ga đi xuyên thành phố, xuyên quốc gia. Đây là trạm Victoria Coach Station, trạm xe buýt của Anh Quốc ở London. Hôm nay mình sẽ bắt xe buýt chuyến 10 giờ tối đi tới Brussels của Bỉ. Thấy cảnh đeo ba lô ngược là biết bước vào địa phận của châu Âu rồi đó. Mới làm thủ tục xuất cảnh bên Anh thì bước qua đây là trạm nhập cảnh vào Pháp, vào châu Âu. Mà cái lạ là mình thấy sao mà cái trạm nhập cảnh của Pháp lại đặt ở trên nước Anh luôn. Cưng xỉu luôn. Trời, gì mấy người làm hải quan ở đây vui bà cố luôn. Làm tiếu lâm hơn gì nữa. Nhìn không có gì gọi là... Ở đây hải quan của người ta không có hình sự nha, người ta dễ thương. Quá trời vui. Đi xe Flixbus từ thành phố này sang nước kia rất là nhanh. Ngủ một đêm là tới rồi. Nhưng mà rất là dễ mắc đồ do thành phần xấu trà trộn vô. Tốt nhất là mọi người nên giữ tư trang của mình cẩn thận. Nhất là hành lý bỏ dưới gầm phải được khóa lại cẩn thận. Và không nên bỏ đồ quý giá ở trong đó. Tập này đã quá trời dài rồi. Cảm ơn cô chú anh chị các bạn đã cùng theo dõi. Hẹn tiếp phần sau chúng ta lại khám phá câu chuyện cổ tích của châu Âu nha. Xin chào, hẹn gặp lại.